Kết mời thầy đại chúng đến về tam bảo. Mời đại chúng xây đó ạ. Mời đại chúng nào ạ.
A
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
A
Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Hôm nay là ngày 13 tháng 8 2022. Chúng ta tiếp tục tập quyết chí một đời vãng sanh cực lạc quốc, học đến tập 271. Chưa những đức gặp phải đồng thiền gian. Những vị này chắc cũng là những vị lão thành, mà tính quyền niệm Phật nặng vậy đó. Khi họ coi được cái công đoạn mà cái cô niệm Phật mà qua sen ngọc từ miệng ra, họ nói rằng tự nhiên con dũng mãnh tinh tấn vô cùng thiệt, con càng có tinh tấn. Khi ngồi nói chuyện với họ, tự nhiên mình tăng thêm tính tâm tính nguyện. Còn sáng thì tiếp cái đoàn thập phương của thành phố. Nhưng Đức thấy là cái ý nghĩa vô cùng khi có những đoàn đi đến 50 người từ xa đấy. Người niệm Phật của chúng ta bây giờ khách sáo gì vậy? Gặp nhau cái quay được đoạn phim chia sẻ về tịnh độ tâm đắc, thấy nó ý nghĩa vô cùng. Vừa nhắc nhở nhau niệm Phật mà vừa đưa lên phương hướng, xong rồi thằng má niệm Phật hoặc nghe pháp của máy bấm số, tự nhiên thấy nó rất là có ý nghĩa. Ý nghĩa một chuyến đi vậy tự nhiên là nó cũng có một cái dấu ấn gì rất đặc biệt. Đâu mà được người chỉ một phương Phật tu, đây là chỗ chỉ điều khổ được vui. Nên